Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã mở tiệm xăm được 7-8 năm rồi, chưa từng thấy hình xăm nào như vậy. Một hình thần tượng 5 đầu kỳ dị, lại xăm trên bụng dưới của một cô bé. Mà người trả tiền để tôi xăm hình là Thái tử Gia Kinh Khuyên. Vật liệu tagger đều dùng của tôi, bạn chỉ cần dùng tài nghệ của bạn thôi. Ông ta đặt một tấm séc 5 vạn tệ trước mặt tôi. Tôi không khỏi tỏ ra thích thú liền nhanh chóng gật đầu, người yên tâm. Đảm bảo sẽ không xấu. Sau đó còn có 5 vạn nữa, đừng hỏi nhiều. Nhớ kỹ không kín miệng thì mạng không dài. Cô gái đó tinh tế và trong sáng, trông chỉ tầm khoảng 20 tuổi gì đó, rất xinh đẹp. Thần tượng này có 5 cái đầu, mỗi cái đầu mặc dù có chút giống nhau, nhưng lại khác nhau. Có già có trẻ, có đẹp trai có thô tục. Mắt đều nhắm lại. Thế giới xăm hình có một câu thần chú. Không xăm hổ không xuống núi, không xăm rồng qua vai, Quan Âm nhắm mắt không cầu thế gian, Quan Công mở mắt tất rớt người. Trong lòng tôi thở phào nhẹ nhõm, thần tượng này quá kỳ lạ. Vẫn là nhắm mắt lại là tốt hơn, nếu là mở mắt cũng không phải là một ý tưởng hay. Toàn bộ quá trình xăm cô gái không thể nói chuyện, thỉnh thoảng dùng ánh mắt u oán nhìn Thái tử Gia. Mẫu xăm mặc dù không lớn, nhưng màu sắc phức tạp. Mỗi cái đầu của thần tượng đều có màu sắc khác nhau. Tôi đã dành cả buổi chiều, mãi đến tối mới hoàn thành xong. Nhìn bóng lưng họ ôm nhau rời đi, tôi thở dài một hơi. Tôi tưởng mọi chuyện kết thúc ở đây, không ngờ chuyện phía sau vượt xa trí tưởng tượng của tôi. Xăm xong hình xăm cơ thể vào tối hôm đó, sư thúc của tôi Lão Mạc đã tìm đến đây. Ông ấy từng là thợ xăm của Thái tử Gia, chuyên xăm hình trên cơ thể nữ nhân của Thái tử Gia. Tôi nhân cơ hội hỏi Lão Mạc, chiều nay hình xăm đó là có ý nghĩa gì vậy? Nhìn có chút tà ác. Lão Mạc sửng sốt, nhất thời ngơ ra một chút nói, đó là để chiêu tài lộc. Ngươi đừng hỏi nhiều, chỉ cần xăm là được. Thái tử Gia không thích người tò mò. Nhưng những gì xảy ra sau đó cho tôi biết, rõ ràng không đơn giản là chiêu tiền tài. Khoảng 2 tháng sau vào một buổi tối, trời mưa phun phun, người đi bộ thưa thớt, tôi đang chuẩn bị đóng cửa. Vừa định đóng cửa, nhưng lại nhìn thấy trên cửa kính phản chiếu một gương mặt đang nhìn tôi, chậm rãi lộ ra nụ cười bên âm hộ. Tôi nhìn kỹ lại, đây không phải Tô Thanh Nhã cô nương lần trước tới tiệm của tôi xăm hình thần tượng 5 đầu sao? Điều kỳ lạ là mặt của cô ấy nhợt nhạt không nói gì cả, với 2 quầng thâm dưới mắt. Khác với sự tươi sáng tràn đầy sức sống lúc đó, tôi vội mở cửa mời cô ấy vào. Tại sao cô lại rảnh đến chỗ tôi? Là hình xăm mất màu hay là chỗ nào không thoải mái? Tô Thanh Nha không trả lời câu hỏi của tôi, mà là đến gần vào tai tôi thì thầm. Sư phụ, anh rốt cuộc đã xăm hình gì cho tôi vậy? Thần tượng 5 đầu, hình mà thái tử đưa cho. Giây tiếp theo cô ấy đẩy tôi ra và hét lên. Anh nói nhảm, anh Uyên sẽ không hại tôi đâu. Nói xong, cô ấy xé áo sơ mi của mình ra, để lộ cái bụng trắng. 1-2 tháng không gặp, bụng của cô ấy lại đang phồng lên cao. Nếu mang thai, tầm 4-5 tháng, nói đi, anh rốt cuộc đã làm cái gì? Khiến tôi đêm đêm đều nằm mơ không ngừng và nhanh chóng mang thai. Anh nói đi, khuôn mặt méo mó như ma quỷ của cô ấy. Trên bụng nguyên bản là thần tượng 5 đầu nhắm mắt, có lẽ là do bụng mở ra, vì vậy mắt khi nhắm lại. Và tay chân của thần tượng kéo dài như cành cây. Chân gần như đã chạm tới chỗ kín rồi. Có một điều kỳ lạ không thể nói ra. Đừng hoảng sợ, tôi sẽ kiểm tra, sẽ nói cho cô biết sau. Tôi giả vờ bình tĩnh, cố gắng xoa dịu người phụ nữ điên rồ trước mặt. Hình xăm mấy năm nay tôi không thấy chuyện gì lạ, nhưng quỷ dị như vậy thì là lần đầu tiên nhìn thấy. Được, tôi đợi anh, 3 ngày sau tôi sẽ quay lại. Nhận lời hứa của tôi, giọng nói của cô ấy lập tức mềm lại, với một chút quyến rũ chưa từng thấy trước đây. Tôi gật đầu, sau khi đưa cô ấy ra khỏi cửa, lập tức gọi điện thoại cho sư phụ, nói đại khái tình hình, vẽ hình xăm lên, gửi qua WeChat của bà ấy để bà ấy xem. Kết quả bà ấy vỗ đùi nói, trời diệt, đây là Võ Thông Tà Thần. Sao anh không nói sớm? Vậy sao? Lẽ ra tôi nên nghĩ đây là phiên bản đơn giản của Võ Thông Tà Thần. Võ Thông Tà Thần tuy là 5 người, nhưng trong tranh thường dùng chung một thân thể. Hơn nữa truyền thuyết Võ Thông Tà Thần này hoang dâm vô độ, có thể chiêu tài lộc, dân gian gọi là tà tài thần. Cô gái đó sợ là bị thái tử gia coi như kiếm khí cống phẩm, sống không còn lâu nữa. Cái lão hồ ly sư thúc ngươi đây là đang hại người đấy. Người xăm hình trên cơ thể cũng không thoát khỏi liên quan. Cô ấy giờ đây đã mang quỷ thai, chốt là điều chắc chắn. Hơn nữa người bị Võ Thông Tà Thần hút khô kinh huyết, sau khi chớt nhất định sẽ biến thành quỷ dữ, mà cái đêm mà cô ấy chớt sẽ tìm kẻ đã hại chớt cô ấy để trả thù, mẫu tử hung sát. Vậy thì phải làm sao? Tôi muốn khóc. Trong lòng như có hàng ngàn con kiến bò tới bò lui, tóc trên người cũng đều dựng lên.
10 vạn này thật sự là không đáng chút nào. Đóng cửa và tìm một ngôi đền hoặc đạo quán mà trốn vào. Trốn 1 năm rưỡi. Đợi cho mọi chuyện lắng xuống rồi hẵng ra ngoài. Tôi nghĩ nó có lý, nhanh chóng đóng gói hành lý. Vừa mới ra ngoài, bị 2 người áo đen một trái một phải dùng dao dí vào ép quay lại cửa hàng. Thái tử gia này là muốn ta làm người trước thay thế đây mà. Không biết hắn cho Tô Khánh Nha uống thuốc mê gì, làm cho cô ấy nghĩ rằng tôi đã gây ra mọi thứ. Chụp cái gì? Nếu cô ấy thực sự chớp, đúng là như lời sư phụ nói sẽ đến tìm tôi đòi mạng. Trong khi tôi đang nghĩ lung tung, cửa bị mở ra. Lão Mặc tới rồi, mặt ông ấy tái nhợt, không nói một lời, liền cho tôi 2 cái bạt tai, đánh cho tôi hóa mắt chóng mặt. Đánh tôi làm gì? Nghe nói tiểu tử ngươi muốn chạy. Không phải, tôi chỉ muốn quay lại gặp sư phụ của tôi. Vớ vẩn. Sư phụ ngươi sớm đã chót rồi. Lão Mặc lại muốn giơ tay đánh tôi, bị tôi nắm lấy cánh tay. Ông mới ăn nói vớ vẩn ấy. Vừa rồi tôi còn đang nói chuyện với sư phụ tôi, bà ấy vẫn còn khỏe mạnh. Ông không tự đi mà làm con rùa sư phụ tôi làm gì? Lão Mặc hét lên, ngươi tự mình xem đi, ngươi đang ở trong ảo ảnh. Tâm trí tôi phấn chấn, tàn nhẫn cắn đầu lưỡi. Khoảnh khắc mùi máu tràn ngập trong miệng. Mọi thứ trước mắt dần dần lộ ra bộ mặt thật của nó. Tôi đang đứng trên đường ray xe lửa. Chiếc xe lửa trước mặt kéo một tiếng chuông báo động mạnh. Lão Mặc kéo tôi ra khỏi đường ray. Xe lửa chạy qua. Chúng ta rồi, có điều gì đó không đúng với ngươi. Làm sao kéo ngươi cũng không xuống được. Tát cho vài cái vào mặt cũng không thấy gì. Lão Mặc ngồi ẹp xuống đất, ngực phập phồng dữ dội. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đêm trước kỳ thi tuyển sinh đại học của con trai, mẹ chồng tin rằng thịt chó có giá trị dinh dưỡng cao. Mỗi ngày đi trộm chó và rớt cho con trai ăn. Một hôm bà ấy mang về một con chó lạ, có một vòng khâu ở cổ con chó. Lông màu đen đâm ra từ khe hở của sợi chỉ. Tôi đang ngạc nhiên, điện thoại nhận được tin nhắn. Một con cả gấu đen trưởng thành chạy trốn khỏi vườn thú. Xin vui lòng chú ý an toàn khi đi du lịch. Tôi đột nhiên nhớ tới truyền thuyết hồi nhỏ, gấu thành tinh sẽ lột da động vật khác, mặc len trên người mình. Suy nghĩ của tôi bị gián đoạn bởi một tiếng gõ cửa. Mẹ chồng cau mày. Sao về sớm vậy? Còn chưa tới thời gian mà. Mẹ chồng nhìn tôi một cái liền chạy ra mở cửa. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục, giống như muốn đập vỡ cửa. Tôi vô cùng căng thẳng. Khi tay mẹ chồng chạm vào tay nắm cửa, tôi chạy tới và nắm lấy cổ tay bà ấy. Đừng mở, vừa rồi bảo tàng của tôi gửi tin nhắn nói gấu đen chạy trốn khỏi sở thú. Nhà chúng ta ở gần sở thú, lại dựa lưng vào rừng núi. Con sợ, ý con nói là người gõ cửa là gấu sao? Gấu còn biết gõ cửa? Có lẽ là thành tinh rồi. Mẹ chồng vội vàng ngắt lời tôi, lại liếc mắt nhìn tôi. Vào cửa nửa ngày không mở, những thứ bên ngoài trông rất giống. Tiếng gõ cửa ngày càng gõ lớn hơn, hòa lẫn với tiếng cào cửa chói tai. Thật sự không giống như tiếng mà con người gõ ra. Bà ơi, cháu đã xem video ngắn rồi. Nói gấu đen chính là biết mô phỏng người gõ cửa. Sau khi nghe lời con trai, mẹ chồng lùi lại vài bước. Đôi mắt đục ngầu của bà ấy chuyển động, hãy hét lên bên ngoài. Con à, vợ con không muốn để mẹ mở cửa cho con. Con gọi điện cho nó đi, dạy cho nó một bài học. Tiếng động ngoài cửa dừng lại một lát, sau đó là tiếng ồn lớn hơn. Người ngoài cửa không trả lời, điện thoại của tôi cũng không đổ chuông. Lưng tôi toát mồ hôi lạnh, nhịp tim càng ngày càng nhanh. Tay cầm cũng không tự giác ra mồ hôi lạnh. Con trai và mẹ chồng cũng sợ hãi co cổ lại. Tôi lấy hết can đảm để đến mắt mèo. Chồng cúi đầu, trên lưng có một cái túi to kỳ lạ. Cánh tay của anh ấy trông rất kỳ quái, giống như bị ngâm mấy lần vậy. Anh ấy dùng nắm đấm đập cửa. Nắm tay rách ra nhưng không chảy máu. Cả người có vẻ kỳ lạ và đáng sợ. Tôi sợ hãi lùi lại. Mẹ, có phải bố ở bên ngoài không? Con trai hỏi tôi một câu. Đúng vậy, chỉ là ông ấy có chút kỳ quái. Mẹ chồng vừa nghe thấy bên ngoài là chồng, nỗi sợ hãi trên khuôn mặt biến mất ngay lập tức, chửi thề liền đến mở cửa. Tôi chỉ muốn tìm lý do để ngăn bà ấy lại. Tiếng gõ cửa đột nhiên biến mất. Chồng không biết vì lý do gì mà bỏ đi rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ai đã ném rác ra ban công nhà chúng tôi? Ban công truyền đến tiếng chửi của người hàng xóm Dương Vân. Cô ấy sống ở phòng 403 tầng dưới nhà tôi. Chồng và con trai đều rất thích cô ấy. Con trai vội chạy ra ban công. Dương Vân véo mũi, đang cầm một túi nhựa màu đen, sắc mặt rất xấu xí. Dì Dương thật sự xin lỗi. Đó là thịt chó mà bà chúa để trên ban công để phơi khô, không cẩn thận rơi xuống. Con trai xin lỗi Dương Vân. Biểu cảm của Dương Vân tốt hơn một chút. Thì ra là bà nội à, vậy lần sau chú ý nhé.
Cô ấy nhìn lên hướng chúng tôi. Muộn thế này rồi, ai đang gõ cửa? Cô ấy nhấn camera bên ngoài cửa. Dương Vân cầm điện thoại xem, trong mắt có chút bất ngờ. Lý ca thì ra chồng đi xuống là tìm cô ấy rồi. Dương Vân khiêu khích nhìn tôi một cái, nhanh chóng chạy ra mở cửa cho chồng tôi. Con trai cẩn thận nhìn tôi. Bố tìm cô ấy chắc là chuyện công việc. Mẹ đừng nghĩ nhiều. Mẹ chồng khinh thường nói. Tự mình không trông nổi nam nhân của mình, không bản lĩnh còn trách ai chứ. Tôi không nói gì cả, tôi biết mà. Trông và Dương Vân ngoại tình sau lưng tôi vừa định quay người đi, dưới lầu hét lên, làm tôi dừng bước. Cứu mạng với, cứu mạng với. Một tiếng kêu cứu cao hơn một tiếng. Một số tin nhắn hiện lên trong nhóm tiểu khu. Ai vậy? Nửa đêm mà kêu cái gì vậy? Không biết sắp đến kỳ thi tuyển sinh đại học rồi sao? Làm phiền người khác đấy. Hình như có người đang kêu cứu. Sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Hay là báo cảnh sát? Vừa rồi bảo tàng gửi thông báo tới mọi người đã đọc chưa? Nghe nói trong sở thú có gấu đen chạy trốn. Con gấu đó chạy rất lâu rồi, có gì phải sợ? Muốn đi báo thì đi. Sao anh không đi? Anh đề cập, tất nhiên anh đi mà báo. Hơn nữa, con tôi còn phải thi đại học nữa. Tôi phải chăm sóc nó. Gọi cảnh sát phải ghi chép. Cái này một đến một trả lời, không được chậm trễ. Nhìn thấy 602 và 603 sắp cãi nhau rồi. 403 nơi Dương Vân đang nói chuyện rồi. Xin lỗi, làm phiền mọi người. Vừa rồi phòng khách không bật đèn. Tôi lấy hoa hồng của Lý ca từ trong túi ra. Nhìn nhầm rồi, con tưởng là dao. Gần đây đọc nhiều tiểu thuyết kinh dị quá. Ha ha. Dương Vũ giải thích xong, những người trong nhóm cũng không hề bối rối. Đừng bàn chuyện này nữa. Nhưng thực sự ổn chứ? Tôi cầm điện thoại, trong lòng vẫn bất an. Con trai bắt đầu gọi điện cho chồng. Gọi mời mấy anh ấy đều không trả lời. Chuyện gì vậy? Con trai gãi đầu. Bỏ đi, con đi xem. Con trai quay người đi. Chờ đã, đừng đi. Tôi nghiêm túc ngăn con trai lại. Ở chỗ chúng ta, người già thường nói, gấu là loài động vật nguy hiểm nhất. Một số gấu đen trở thành tinh, chúng sẽ lột ra những sinh vật khác, mặc trên người mình. Dáng vẻ lúc nãy của bố con nhìn trông thật sự rất kỳ lạ. Cánh tay to gấp mấy lần, giống như một người béo mặc quần áo không vừa. Con có biết bà ngoại con là tiên ngựa đúng không? Người con trai nửa tin nửa nghi ngờ rút chân lại. Con trai tôi biết mẹ tôi có thể làm gì. Tôi tiếp tục nói, bây giờ cũng muộn như vậy rồi. 2 ngày nữa con sẽ thi rồi. Nhanh ăn cơm xong sẽ đi xem lại bài vở đi. Có chuyện gì ngày mai rồi nói. Nếu có chuyện xảy ra với bố con đi bây giờ đi cũng vô dụng. Nếu bố con không sao, vậy ban ngày lại tìm ông ấy cũng được rồi. Con trai suy nghĩ, liền gật đầu với tôi. Mẹ chồng cứ nhìn chằm chằm ngoài cửa. Trong bữa ăn, bà ấy ngồi xuống bàn, chắp 2 tay lại, không ngừng niệm Phật Anh Di Đà. Con trai cầm đũa vào hốc mắt của con chó trắng, chôn mạnh xuống. Da chó vỡ ra như giấy. À! Con trai hét lên, cả người liền ngã xuống đất. Đầu chó được tách ra một nửa, bên dưới không phải là thịt đỏ, mà là một khuôn mặt gấu không thể nhận ra. Tôi lập tức liên tưởng đến thông báo trong nhóm. Trong đầu hiện lên một câu chuyện hoàn chỉnh. Con gấu đen sau khi lột da con chó rồi mặc lên trên thân của mình, lại bị mẹ chồng nhặt được rồi giết mổ. Bây giờ gấu đen đến để trả thù.